Chúng ta lại quay trở về. Mỗi chúng ta ở đây ai cũng có tuổi thơ rất ngọt ngào. Mời các bạn hãy quay trở về với tuổi thơ của thi sĩ Bạch Yến và do chính tác giả trình bày. Vâng. Một lần trở lại tuổi thơ xưa, là cô bé mắt xoe tròn hai bím tóc, da đen nhèm đi mò cua bắt ốc giữa trưa hè. Nắng khô không đồng quê, tuổi thơ tôi xanh mứt cỏ triền đê, lũ gái trai chất truyền mải mê đánh đao. Bên sông quê chiều về chợt huyên náo, rộn tiếng cười chút quần áo đùa vui. Đêm sáng trăng mỏi ngó ngách lùi chui, chờ trốn tìm bạn tôi hai giới tuyền. Mãi chơi qua đêm khuya về trăng muộn, mẹ chửi đùa bố chỉ ngủ đi con. Trong đêm khuya nghe tiếng dê nỉ non, tuổi khảo khờ hồn nhiên đâu còn nữa. Một lần trở về ngày xưa đó, trôi về miền trong